Khang Audio Bình Dương xin kính chào tất cả các đồng chí. Các đồng chí lựa chọn những sản phẩm của mình, đó là sự lựa chọn sáng suốt và đúng đắn. Xin chúc mừng. Báo cáo với lại các đồng chí, vượt Trường Sơn để qua Lào chơi nhá. Đấy, đường xa anh chỉ ngại gió Lào thôi. Trở lại với lại chương trình audio. Bây giờ mình xin test hoạt động của chiếc âm ly Paramax có model là SA202 để gửi theo yêu cầu của một người anh em. Đấy. Thì đây. Cầm mũi quá. Đấy. Đây là cái nắp của nó nhá. Đây là cái nắp của nó. Sóng âm thanh. Đây là cái nắp của nó. Thế con âm ly này được trang đây, được trang bị 8 con sò. Mỗi bên 4 con. Đấy, mỗi bên 4 con. Đặc thù của Paramax thì nó hay sử dụng nguồn tròn đấy, hay là nguồn xuyến nha. Đấy, phên vỉ thì xanh, không có lai một cái gì nhá, vẫn còn nguyên zin của Paramax hết nhá. Đấy, các đồng chí lưu ý cho. Đấy. Thì cái âm sắc, về cái vấn đề âm sắc của Paramax thì mình cũng không cần phải quảng bá thêm làm gì nữa đúng không ạ? Đấy, các đồng chí cũng biết rồi, âm sắc của nó như thế nào. Đấy. Nói thêm một tí đi thôi, tức là cái đặc thù cái tiếng bát. Tiếng bát của cái dòng Paramax nó rất chi là sâu, sâu thâm thẳm nha. Đấy. Tét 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 cái mảnh bích phát nhá. Alo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Alo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Báo cáo các đồng chí, chiếc âm ly Paramax có model là SA202 được trang bị 8 con sò nam. Máy echo của nó sử dụng con IC2399. Thì cái đặc thù cái con IC2399 này nó rất chip, rú rít. Đấy, nó có cái ai đấy nên là hát phò không lo rú rít. Đấy cũng là một niềm vui. Có phải không ạ? Chứ còn hát nó mà rú rít này, mẹ vớ vẩn và rứt mẹ cả cái âm đi xuống ao. Tức. Alo. Alo. Alo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Alo. Alo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Chiều biên giới em ơi, có nơi nào vui hơn như đầu sống đầu súng, như tình yêu đôi ta. Chiều biên giới em ơi. Yeah. Mời các đồng chí nghe ca khúc Chiều biên giới em ơi luôn. Trời quên biệt thương em ơi.
trường lộng gió tình gắn bó, nghe cuộc đời say nồng như trời rộng mênh mông. Anh chiều ta bâng khuâng một lời hát nam dân chiều biên giới ơi, nhớ bao điều thân thương đôi ta cùng chiến hào tình yêu đẹp tiên hát giữa đất trời quê ta. Em ơi giữa nông trường lộng gió tình gắn bó, nghe cuộc đời say nồng như trời rộng mênh mông. Anh chiều ta bâng khuâng một lời hát nam dân chiều biên giới. Em ơi nhớ bao điều thân thương đôi ta cùng chiến hào tình yêu đẹp tiên hơn giữa đất trời quê. Thôi xin phép dừng clip ở đây. Cảm ơn các đồng chí. Chào thân ái. Merci.